Mọi người đợi suốt 360 ngày, cuối cùng cũng gặp gia đình trở về ở bến tàu. Hòa Mục xúc động bước lên đón. Sao lại trễ thế này? Hàng nhiều lắm hả? Không đợi bố trả lời, anh vén bạt xem hàng. Thật không thể tin nổi. Chỉ có đống cá vụn này thôi sao? Sao ít hàng thế? Chẳng đánh được gì à? Lão Hà đã bảo không được đưa phụ nữ ra biển. Sẽ xui xẻo, không nghe lời. Đánh được một đống hàng chẳng đáng tiền. Chắc lỗ vốn hết rồi. Hôm nay mọi người đều thu hoạch kha khá. Ít nhất cũng được 40 đồng. Tôi bán được hơn 100 đồng. Nhiều nhất là băng cường, bán được 200 đồng. Của anh chắc chưa tới 10 đồng nhỉ? Hay, con thuyền này sau này chẳng đánh được hàng tốt nữa. Bán quách đi cho rồi. Vương Xuân Hoa nghe nói thuyền nhà hỏng. Mẹ tức đến đỏ mắt. Tiểu Vân, con không việc gì lại theo ra biển làm gì? Nhà chỉ có mỗi chiếc thuyền này. Con làm hỏng thuyền rồi phủi tay đi luôn. Gia đình mẹ biết sống sao đây? Đúng là sao họa. Mẹ im đi, đừng nói bậy. Ai ra biển mà dám chắc lần nào cũng đánh được cá. Chỉ là một lần không may thôi. Đừng nghe người ta chia rẽ. Hà Thần à, anh đừng không tin. Nhà họ Hứa làng bên, năm kia cũng đưa phụ nữ lên thuyền. Sau đó thuyền đó không những không đánh được hàng, năm ngoái còn chìm luôn cả thuyền lẫn người. Anh chị bán sớm đi là vừa. Hòa Mục nghe xong thất lòng. Mất thu nhập vài ngày tôi không tiếc, nhưng mất mạng con trai thì tôi không chịu nổi. Người phụ nữ này đúng là họa của nhà ta. Cưới về chưa ngày nào yên ổn. Giờ ngoài tiền xính lễ còn thêm một con thuyền. Thôi khuyên con trai ly hôn sớm đi. Thuyền này giờ chắc chẳng ai mua đâu. Tôi tốt bụng cho anh chị 100 đồng, tôi lấy thuyền. Coi như làm việc tốt. Cất cái lòng tốt của anh đi. Nhà tôi không cần. Lão Hà, anh đừng không biết điều. Tôi nể tình cùng làng mới cho 100 đồng. Nếu là người khác, anh còn phải đưa tiền cho họ mới xử lý được con thuyền xui xẻo này. Sao họa này đúng là đáng ghét. Lúc ly hôn, ngoài trả xính lễ, còn phải mua cho nhà ta một con thuyền. Không thì cứ đợi mà xem nhà ta mở tiệc. Hà Hòa Mục bước đến trước mặt mẹ, lôi từ túi quần ra một sấp tiền lớn đưa cho mẹ. Mẹ giữ dùng tôi trước, tôi sợ làm rơi mất. Sao lại có nhiều tiền thế này? Chẳng lẽ bố chồng cho anh? Đây là tiền bán cá hôm nay. Hôm nay tụi tôi đi thẳng ra bến thành phố, bán hết cá rồi mới về, nên trên thuyền mới chẳng còn hàng gì. Dân làng nhìn sấp tiền dày cộp, mắt tròn xoe. Chồng ơi, anh đánh được cá gì mà bán nhiều tiền vậy? Chắc 2-3 nghìn đồng rồi. Không nhiều thế đâu, cũng khoảng 2.000 đồng thôi. Về sớm quá, hơn 4 giờ đã đến bến thành phố. Biết thế nghe lời con dâu, kéo lưới thêm lần nữa thì đủ 2.000 đồng rồi. Khuây khoang à, thuyền lớn ra biển còn chẳng kiếm được như anh. Chẳng lẽ anh vớ được vàng? Tôi cần khoe sao nổi. Mai anh ra bến hỏi thử đi. Hôm nay có ai bán vài trăm cân cá giếc và cá vàng lớn không, thì biết tôi có khoe hay không. Không thể nào, tôi đánh cá cả đời, chỉ thấy người khác gặp một lần. Anh còn gặp cả đàn cá giếc. Đàn cá vàng lớn cũng gặp luôn. Biển này là ao nhà anh chắc. Muốn vớt gì là có cái đó. Lúc này, thuyền của nhị cầu vừa về bến. Hà Vĩnh Phúc, mau nói đi, hôm nay anh kiếm mấy nghìn? Tôi ở trong thành nghe hết rồi. Dạy cho cái lão Dương Đạt Hữu kia một bài học, làm mọi người hả long hả dạ. Hóa ra vừa nãy ở bến tàu thành phố, cá 1 cân 110 đồng một bao, cá 1,5 cân 130 đồng một bao, cá 2 cân 160 đồng một bao, cá trên 3 cân thì 2 đồng một cân, cá trên 4 cân chỉ có một con, 3 đồng một cân. Giá này không trả giá. Ai muốn mua nào? Được, tôi lấy. Cá 1 cân và 1,5 cân tôi lấy hết. Cá 2 cân tôi lấy 7 con. Con cá 3 cân và 4 cân tôi cũng lấy luôn. Phần còn lại tôi lấy hết. Mấy con cá nhỏ lẻ tôi cũng lấy luôn. Trước đây nhìn đám người này, mặt lạ, đưa ít tiền là thu cá được ngay. Hôm nay 2 thằng ngốc này làm hỏng hết. Lão Hầu, tôi đến trước. Đừng tranh, cả đó tôi lấy hết. Tôi không tranh, chỉ là anh không có cơ hội. Người ta nói không bán cho anh. Nói bậy. Đừng tranh ngang, tôi không lấy thì anh mới được. Dương Đạt Hữu mặt dày nhìn anh em nhà họ Chu. Quản lý Hứa, cả còn lại tôi lấy hết nhé. Chưa kịp ăn, tiếp tục hỏi Hứa Văn An và Lão Hầu. Kho hàng còn cá vàng lớn, anh muốn không?
Chắc vài trăm cân. Tôi muốn, cá vàng lớn tôi lấy. Giá cả thương lượng được anh em ơi. Anh định giá bao nhiêu cũng được. Anh Dương đừng vội, còn cá ngon để dành cho anh. Tôi bán hết đống này đã. Hay. Được, tôi đứng bên chờ. Cuối cùng anh em họ Hà chia cá làm 2 phần bán. Thu về tổng cộng 1.901 đồng. 3 hào 5 phân. Còn lại một đống cá nhỏ tôm tép linh tinh. Anh Dương, đống cá này 100 đồng anh lấy đi. Thằng nhóc, dám chơi tao à? Hôm nay tao cho mày biết tay. Nói rồi Dương Quyền định xông vào đánh Nhược Vũ. Nhược Vũ một tay đẩy ngược lão lại. À, đại ca, tôi sai rồi, buông tay đi. Hôm nay chỉ dạy anh một bài học nhỏ. Sau này đừng bắt nạt người thật thà. Để tôi biết là không tha. Tôi sai rồi, đại ca, tha cho tôi đi. Sau này không dám nữa, ha. Anh đi kiểu vận may chó gì vậy? Một ngày gặp 3 đàn cá. Như nhận được thần tài rồi. Ha, tôi nào có may thế. Toàn nhờ con dâu nhỏ mang vận tốt ra biển. Hôm nay mà nghe họ không cho Tiểu Vân đi, 3 đàn cá đều lỡ mất hết. 2.000 đồng này cũng chẳng kiếm được. Hừ, chúc anh sau này ngày nào cũng may vậy. Cảm ơn lời chúc của anh. Chu Băng Cường dẫn lão Hứa tức tối bỏ đi. Kiếm được nhiều thế cơ à? Biết vậy đã chia nhà muộn một ngày. Con được chia vài trăm đồng. Tôi đến trò chuyện. Ghét vợ mình béo. Ganh tị nhà bên cưới được vợ đẹp. Ngày nào cũng ngồi cửa ngó, chỉ để tranh nói chuyện với Tiểu Vân. Tối đó Tiểu Vân làm món cá nấu dưa, mang một bát cho bà cụ. Vừa ra khỏi cửa đã thấy Chu Tuấn Kiệt cầm bát đứng ở cửa. Món này chị dâu làm hả? Cách tường đã ngửi thấy thơm rồi. Tôi nếm thử được không? Ánh mắt Chu Tuấn Kiệt nhìn bát cá nấu dưa, rồi chuyển sang đôi tay trắng nhỏ đang cầm bát cá. Cuối cùng dán chặt vào ngực Tiểu Vân, không rời mắt nổi. Con dâu Nhược Vũ cười đúng là quá tuyệt. Khó trách bị cắm sừng mà không nỡ ly hôn. Đúng là hồ ly tinh. Nhưng nếu đã chạy với người khác được, thì có chạy với tôi được không? Ha. Một đĩa máu cá văng ra, dính đầy người Chu Tuấn Kiệt, còn dính cả vảy cá và nội tạng. Chu Tuấn Kiệt bị mùi tanh sộc lên suýt nôn. Ai chết tiệt nào? Hóa ra là Nhược Vũ. Khéo thật, tôi về đây. Nói xong, hắn vội ôm bát cơm dính nước tanh, chạy về nhà mình. Hà Nhược Vũ, mày chờ đó, sớm muộn gì tao cũng xử lý con vợ mày, để mày nuôi con cho tao. À, Tiểu Vân, mai chúng ta đi chợ phiên nhé. Ồ, tôi đi cùng anh nhé. Được, mai chúng ta cùng đi. Nhược Vũ lấy một xấp tiền lớn đưa cho Tiểu Vân. Tiền đi biển hôm nay, chia em 1.000 đồng này. Tôi chẳng góp sức gì mà cũng được nhiều tiền thế. Đây là kiểu gặp đâu chia đó hả? Không đâu, em phát hiện đàn cá, hôm nay mới kiếm được nhiều vậy. Đây là phần em đáng được nhận. Nhớ cất kỹ nhé. Anh lấy phần tiền của mình trước mặt Tiểu Vân, cất vào hộp sắt trên tủ quần áo, rồi ra ngoài tắm, he. Một ngày mà có 1.000 đồng. Đi biển thêm vài lần nữa, để dành thêm, tôi sẽ mua được một căn nhà nhỏ, rồi mua thêm một con thuyền, nuôi một chú cún sữa ngoan ngoãn. Sau này toàn là ngày tháng thần tiên. Tiểu Vân mệt quá, nằm xuống giường là ngủ luôn. Chẳng nhớ gì đến chuyện rắn rết, mơ toàn cảnh ngày mai đi chợ mua sắm. Sáng hôm sau, Nhược Vũ lại mượn máy kéo trong làng. Ở ngã rẽ lại gặp Thời Tình. Thời Tình giơ tay chặn Nhược Vũ lại. Anh Nhược Vũ, cho tôi đi nhờ một đoạn được không? Hôm nay tôi đi chợ bán thịt dê. Cùng làng xóm, giúp được thì chắc chắn không thành vấn đề. Nhưng Tiểu Vân trước giờ không chịu được mùi thịt dê. Lỡ em ấy xe thì sao? Em sợ mùi dê không? Con phải hỏi sao nổi. Chẳng lẽ Tiểu Vân sợ mùi là không cho cô ta lên máy kéo? Chẳng phải quân nhân là phục vụ nhân dân sao? Tiểu Vân chẳng sợ mùi đâu. Tôi lớn lên ở chợ rau, quen rồi. Mùi này chẳng là gì. Tôi thấy Nhược Vũ do dự, nhưng không sao. Cho cô ấy lên đi. Được đồng chí, lên đi.
Tiểu Vân, em nên ngồi trước với anh cũng được nhé. Anh ấy đúng là người đàn ông chu đáo. Dù với người từng làm anh tổn thương, vẫn chăm sóc tận tình thế này. Nhược Vũ đỡ Tiểu Vân xuống máy kéo, rồi đi giúp thời tình thịt dê lên. Anh Nhược Vũ, tôi tự được. Nhược Vũ vừa nắm tay cầm xe, thì tay thời tình cũng vươn tới, chạm vào tay Nhược Vũ. Ếch, xin lỗi. Nhược Vũ mặt không cảm xúc, thịt dê vào xe, lên máy kéo. Cô ở sau tự giữ đồ nhé. Nói xong, anh về ghế lái luôn. Thời tình thấy Nhược Vũ lạnh lùng hơn. Sao mà nhỏ nhen thế? Chẳng may chạm phải thì có sao đâu. Không phải cố ý mà. Thôi, sau này anh ấy là người của tôi. Tôi nhường anh ấy chút vậy. Chẳng mấy chốc đã đến chợ. Cảm ơn anh Nhược Vũ. Nhược Vũ lạnh lùng gật đầu, chẳng nói thêm lời nào. Thời tình đành đẩy xe đi trước. Ở chợ, Tiểu Vân mua một cái giường tre, 6 cái ghế tre, 2 cái ghế nằm, còn mấy món đồ nhỏ Tiểu Vân cầm xem. Nhược Vũ cũng mua hết luôn. Hai vợ chồng gần như gom hết đồ ở sạp nhỏ. Trang trí. Tôi giúp anh chị đồ lên máy kéo nhé. Nhược Vũ cùng người ta đồ lên máy kéo. Tiểu Vân đi mua ít hoa của một mình. Tiểu Vân mua đồ như không cần tiền vậy. Đợi tôi cưới anh Nhược Vũ, chắc cũng sống kiểu ngày tháng thế này. Đột nhiên cánh tay Tiểu Vân bị ai đó kéo từ sau. Tiểu Vân. Nhược Vũ hết đồ lên máy kéo, buộc chắc. Quay lại tìm Tiểu Vân. Anh Nhược Vũ, tôi thấy chị Tiểu Vân đi mua đồ đằng trước. Có một người đàn ông đi theo chị ấy. Đến ngã rẽ thì cả hai mất hút. Hừ, buông tay. Anh định làm gì? Hôm nay vốn định đến làng tìm Tiểu Vân, xem cô ấy ly hôn chưa. Không ngờ lại gặp Tiểu Vân ở đây. Cô cũng đi chợ hả? Nói thì nói, đừng đụng tay đụng chân. Tôi khinh đám người này vừa coi thường tôi, vừa muốn lợi dụng tôi để ly hôn thành công. Sớm muộn gì tôi cũng xử lý cô ta, để cô ta dám dắp nghe lời tôi. Tiểu Vân, chẳng phải cô muốn tôi giả vờ cùng cô bỏ trốn, giúp cô ly hôn thành công sao? Hôm đó tôi biết cô bơi được nên mới đẩy cô. Không phải cố ý. Hôm đó là lỗi của tôi. Tôi thấy làm vậy hại danh tiếng của cô, nên mới bỏ chạy. Nhược Vũ là thằng khốn đó, chắc chắn vì tiền nhà cô mà không chịu ly hôn. Giờ tôi dẫn cô đi luôn. Nếu cô không có chỗ ở, cứ ở nhà tôi trước. Cô biết tôi thích cô lâu rồi mà. Tôi sẽ giúp cô vô điều kiện, lừa cô về trước đã, rồi muốn làm gì chẳng được. Đến lúc đó vét sạch cô ta. Cô ta chỉ còn cách nghe lời tôi răm rắp, rồi bảo cô ta đi tìm bố cô ta, sắp xếp cho tôi một công việc. Không sắp xếp thì đừng hòng cưới hỏi đàng hoàng. Không tin bố cô ta dám không làm. Hey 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 hey. Hóa ra đây là cách lừa gạt người trước đây. Cuối cùng còn đánh người ta đến chết hừ. Thằng khốn này. Không cần, anh đi đi. Sau này đừng tìm tôi nữa. Tôi không cần anh giúp. Tiểu Vân nói xong, quay người định đi. Tiểu Vân, tôi thật sự muốn tốt cho cô. Nhược Vũ vội vàng chạy tới, thấy Tiểu Vân tránh Vương Thiên Binh đi về. Tiểu Vân, đi với tôi. Ngay khi tay đối phương vừa chạm áo cô, Tiểu Vân chụp lấy cổ tay hắn, bẻ ngược một cái. Cánh tay Vương Thiên Binh bị chật khớp, đau đến mức mặt hắn méo mó. Đau đau đau, Tiểu Vân buông ra. Tiểu Vân hất tay hắn ra, đá một phát vào mông hắn tá. Đồ dê sồm, dê sồm. Mọi người xung quanh nhìn sang, anh nói bậy gì đấy? Chính anh nói muốn ly hôn. Dù tôi đi. Tiểu Vân đạp một phát vào ngực hắn, đè hắn xuống đất, tiếp tục đánh. Ban đầu chỉ định đánh anh một trận, thay người trước đây chút giận, nhưng anh dám sờ eo tôi thì đừng trách tôi không khách sáo. Dê sồm, tôi không quen hắn. Hắn vừa sờ eo tôi. Đồ lưu manh. Lúc này tôi còn thấy hắn sờ mông một bà cụ, còn cố tình va vào một chị xinh đẹp. Tôi nói sao có thằng trộm sờ mông tôi. Hóa ra là mày. Đánh chết mày, đồ dê sồm. Dám lợi dụng bà già này. Bà đánh chết mày, đồ lưu manh. Để xem mày còn dám va vào tao. Tôi chỉ bịa thôi. Ai ngờ lại có người nhận vơ.
Cứu tôi với, tôi không phải. Tôi không có, đừng đánh, cô ta lừa. Tôi không lưu manh. Cô ta dụ dỗ tôi. Vương Thiên Binh bị mọi người đấm đá. Ông đầu một tay kêu cứu. Mấy người phụ nữ đánh hắn kêu la thảm thiết. Đến khi hắn lết chạy thoát. Lần sau còn dám lưu manh. Tôi tống anh vào đồn công an. Em trai tôi là cảnh sát đấy. Cảm ơn cô nhé. Chị em tốt bụng quá. Không thì tôi chẳng tìm ra kẻ sờ tôi. Cảm ơn cô, tôi ghét nhất loại người này. Không có gì, hắn quấy rối chúng ta. Dạy dỗ kẻ xấu là việc nên làm. Hai người lại mắng Vương Thiên Binh rồi đi. Về nhà thôi nào.